Lala Plus xin chào các bạn nha. Ê, Lala, tôi ra siêu thị mua đồ ăn sáng đây. Có muốn ăn gì sáng không? Không, nếu cần thì mua hộ tôi đồ ăn trưa cơ. Ui, sáng còn chưa ăn, đã tính đến trưa rồi. Hôm nay tôi có bạn trên phố về chơi, đang dọn dẹp nhà cửa nên không kịp ra mua đồ. Nếu tiện ông ra chợ thì mua hộ tôi ít đồ với. Ok, muốn mua gì nào? Mua hộ tôi hai vịt trứng này, 5 cái đùi gà này, 3 hộp sữa Vinamilk này, 2 cân táo này, một bồn chuối, 2 cái bắp cải, 10.000 tỏi, gừng. Khoai tây thì ở chợ với siêu thị thì không ngon đâu. Ở nhà bà Hương xóm 3 thì mới ngon. Thế nên sau khi đi siêu thị với chợ về thì trên đường về ông ghé qua nhà bà Hương mua cho tôi 3 cân khoai tây nữa nhé. Như thế mà kêu ít á. Thì cũng tương đối đấy mà. Mà suốt từ nãy tôi nói ông không ghi chép gì à? Còn nhớ không đấy? Có chứ sao không? Sao mà không nhớ, dám ba cái này thì tính gì? Thôi tôi đi đây. 2 hours later. Đây, đồ của ông đây nha. Hết 200 ngàn đấy. Trứng này, gà này, sữa này, táo này, chuối này, bắp cải này, tỏi, gừng này. Thì khoai tây của tôi đâu rồi? Ui chết, lúc ra khỏi siêu thị tôi cứ tưởng là mua xong hết rồi rồi. Quên bén mất là trường hợp ông lại muốn mua khoai tây trên đường về cơ. Mà ngày ông trí nhớ tốt lắm mà, sao hôm nay lại quên được nhỉ? Thì ai chả vậy, có lúc này lúc không. Lên cũng vì những lý do như thế thì tôi có dám đi xin các cái việc liên quan đến sử dụng trí nhớ kiểu như kiểm kê, kiểm tra, check chủng các kiểu đâu. Sao mà ông dám? Việc gì chẳng liên quan đến việc kiểm tra, kiểm kê, rồi check chủng. Không liên quan nhiều thì cũng liên quan ít đấy. Như thế thì ông kiếm đâu ra việc? Cơ mà tôi sợ những cái công việc kiểu như thế lắm. Sợ nhỡ đâu quên một hạng mục nào thì các hàng hóa sản phẩm không phù hợp lại giao đến tay khách hàng thì chết, sếp nó mắng nó sấp mặt. Tiền đâu ra mà đền. Vãi, nếu nghĩ như ông thì tức là các công việc này phụ thuộc quá nhiều vào trí nhớ của người thực hiện à? Nếu như thế thì làm gì có ai làm được những công việc này trên đời? Cơ mà sao tôi vẫn thấy nhiều người làm thế nhỉ? Chắc họ là những người có trí nhớ tốt lắm nhỉ? Không, họ cũng bình thường như tôi với ông thôi. Thế sao họ làm được thế? Họ phải dùng công cụ thì mới làm được chứ. Công cụ gì đấy? Checklist. Checklist á? Nghe có vẻ tây tây nhá. Ừ, tuy Tây Tây mà cũng ta ta đấy. Vậy hôm nay Lala Plus sẽ giải thích cho ông và mọi người biết checklist là gì nhé. Thế hôm nay không học với ai rồi thì không một à? Có chứ, checklist là một kiến thức quan trọng trong chất lượng và nó cũng có tính áp dụng rất lớn vào ISO 9001. Cùng xem đến cuối video để biết nhé. Ok, vụt luôn đi. Gần đây ông dạo đầu hơi dài đó nha. What we do here is go back, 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 back. Nào, đầu tiên Việt sóc cái cụm từ này đã. Checklist dịch word by word thì như thế này. Check là kiểm tra, còn list là danh sách. Vậy checklist là danh sách các hạng mục kiểm tra. Theo định nghĩa chính thống thì nó là một biểu mẫu hay là form được tạo ra cho các công việc mang tính lặp lại nhằm việc kiểm soát các hành động công việc có được thực hiện đúng so với yêu cầu hay không. Công việc mang tính lặp lại á? Đúng rồi. Kiểu như hàng ngày sếp của bạn bắt kiểm tra 20 hạng mục. Thay vì việc bạn phải nhớ, bạn có thể lập thành checklist hàng ngày để cứ thế mà cầm đi kiểm tra. Trong sản xuất thì checklist là một dạng thông tin dưới dạng văn bản để tiêu chuẩn hóa các yêu cầu bắt buộc của sản phẩm, đảm bảo cho người công nhân hoặc người kiểm tra không quên bất cứ bước nào hay điểm quan trọng nào. Thế checklist thường dùng trong những trường hợp nào thế? Cụ thể các trường hợp sau đây sẽ thích hợp và phải dùng các checklist để làm việc. Đó là các công việc cần phải triển khai các hành động quan trọng mà không được bỏ qua hay quên bất cứ một bước nào, hoặc nhiệm vụ phải được thực hiện theo một trình tự đã thiết lập. Trường hợp thứ hai thì đó là các công đoạn kiểm tra, quá trình thẩm tra xác nhận. Trường hợp thứ ba là quá trình phân tích và tìm nguyên nhân lỗi. Checklist giúp tìm nguyên nhân lỗi á? Giúp là gì vậy? Bạn đã bao giờ đi thi trắc nghiệm chưa? Rồi nha, tôi học mười mấy năm đèn sách đấy nha. Thì chắc bạn đã từng dùng phương pháp loại trừ rồi đúng không? Vậy thì liên quan gì đến việc này?
Loại trừ là việc bạn không biết đáp án nào đúng trong 4 đáp án A, B, C, D. Nhưng qua phân tích thì bạn lại đảm bảo rằng 3 phương án A, B, C kia sai. Thế thì bạn chọn đáp án nào? Đương nhiên là chọn đáp án D rồi. Ngu gì? Đấy, trong một số hoàn cảnh và trường hợp thì checklist cũng giống như vậy, giúp cho chúng ta tìm ra được phương án chuẩn. À, vậy là khi có checklist thì ta có thể dễ dàng truy xuất nguyên nhân và đáp án của vấn đề hơn phải không? Đúng thế. Ngoài ra, trường hợp tiếp theo đó là người ta có thể dùng checklist để quản lý thời gian, giúp cho công việc hiệu quả hơn. Quản lý thời gian á? Việc bao nhiêu thì cũng từng đấy mà phải làm thôi. Sao lại giúp quản lý thời gian và giúp công việc hiệu quả hơn nhỉ? Khi bạn có checklist rồi, bạn có thể chọn những công việc nào phù hợp để làm trước. Có những công việc nào cần phải tập trung thời gian thì cũng ưu tiên làm. Còn những công việc khác thì bạn có thể liệu độ mà để làm sau cũng được. Ôi, nghe ông nói làm tôi nhớ đến lần tạch đại học quá. What? Sao tự nhiên lại nhớ đến thế? Mà ông cũng từng tạch đại học à? Cái hồi đó khi tôi bắt đầu vào phòng thi, giám thị bắt đầu cho chúng tôi làm đề, thì lúc đấy tôi cứ cắm đầu cắm cổ sao cho thật nhanh làm cho hết bài trong 60 phút quy định. Nhiều câu khó nghĩ mãi không ra, đến cuối giờ thì chưa kịp đọc 10 câu cuối do mải nghĩ các câu khó ở đầu bài. Mà mấy câu cuối dễ ơi là dễ mà tôi chả làm. Nếu như hồi đó mà như ông nói làm các cái việc là phù hợp, những cái câu là dễ chứ ấy, thì đã chắc là tôi độ ngoại thương rồi. Thiệt quá. Đúng thế, khi bạn có checklist ấy, bạn đã tổng hợp được hết tất cả công việc ra rồi. Tức là lúc này thì bạn có một cái nhìn rất tổng quan. Sau đó bạn biết cân đối và hoàn thành công việc một cách hợp lý. Đến cuối ngày thì bạn có thể trở về nhà lúc 5 giờ mà không phải ở lại làm thêm một công ty overtime vì chưa hoàn thành được các công việc. Vậy làm thế nào để tạo ra một checklist tốt? Việc tạo ra một checklist thì dễ, nhưng tạo ra một checklist tốt và hiệu lực thì hơi khó. Cơ mà có mình rồi thì mọi chuyện trở nên cực kỳ easy mà. À, hi hi. Nào, để bắt đầu, hãy lấy giấy bút ra, liệt kê những điều sau đây. Ok, tôi lấy luôn đây. Đầu tiên bạn phải xác định những thứ gì này, hành động gì, công việc gì chúng ta phải làm, phải kiểm soát, phải đo lường, phải xác nhận thẩm tra. Điều thứ hai đó là phải xác định các chuẩn mực, giá trị chuẩn cho những công việc, hành động đó. Hoặc đơn giản là cái gì đúng, cái gì sai. Sau đó, bước thứ ba thì bạn phải xác định tần suất kiểm tra hay là tần suất sử dụng cái checklist này. Thứ tư đó là bạn phải xác định ai chịu trách nhiệm cho cái checklist này. Và cuối cùng cái checklist này ấy, đó là lấy từ quy trình này, tiêu chuẩn, tài liệu kỹ thuật hay là quy định nào. Thì như thế cái checklist bạn mới có hiệu lực và có cái sức mạnh trong công ty. Lấy ví dụ được không La? Giả sử nhé, bạn đang là quản lý một cửa hàng rửa xe máy và bạn muốn kiểm tra xem tay nghề của những anh thợ mới có đạt hay không. Bạn sẽ cần một checklist để làm được việc này. Đầu tiên, bạn lấy quy trình hay là quy định hay là tiêu chuẩn về việc rửa xe ra. Lọc các quy trình, các hoạt động không thể bỏ qua, các bước thực hiện. Ví dụ như là dắt xe này, dựng xe này, xịt nước, lau xe này. Rồi tiếp theo là chuẩn mực đúng không? Đúng rồi. Tiếp theo đó là các chuẩn mực, giá trị chuẩn cho các hoạt động đó. Kiểu như là lúc rửa thì bạn dùng xà phòng Omo hay là nước rửa chén này. Khi vặn nước này, xả nước thì là dùng vòi bé với áp suất bao nhiêu này. Rửa xe xong thì phải yêu cầu ngoại quan nhìn bên ngoài có bóng có sáng như thế nào này. Rồi bước tiếp theo có thể là xác định tần suất kiểm tra sử dụng checklist này. Đối với người mới thì bạn có thể chọn hàng ngày hoặc hàng tuần. Với những người có kinh nghiệm hơn thì bạn có thể là hàng tháng hoặc là hàng quý. Rồi ai là người chịu trách nhiệm cho checklist này thì có thể chính là bạn hoặc là những người giám sát hộ bạn. Sau khi lập xong checklist thì chúng ta sử dụng luôn phải không? Lập xong rồi thì dùng thôi.
Câu mở ban đầu ấy là Plus nói rằng checklist thì có liên quan đến ISO, nhất là ISO 9001. Có phải vậy không? Có chứ, liên quan mạnh luôn. Checklist có thể áp dụng trong mọi lĩnh vực, ngành nghề khác nhau. Về khía cạnh chất lượng thì checklist có thể sử dụng cho người công nhân này, người kiểm tra viên này, những người kỹ sư hoặc các cấp bậc quản lý khác. Đối với các tiêu chuẩn ISO, đặc biệt là ISO 9001, một tiêu chuẩn dài như văn tế, thì khi đánh giá audit làm sao mà chúng ta có thể nhớ hết được các yêu cầu được. Giải pháp tốt nhất lúc này đó là dùng đến checklist. Khi bạn kiểm tra đến điều khoản nào thì chỉ cần tích một cái nếu điều khoản đó phù hợp. Nếu điều khoản nào mà không phù hợp, không thỏa mãn thì đánh dấu đó là điểm không phù hợp, finding. Cách sử dụng checklist cho đánh giá thì các bạn có thể tham khảo các video về chủ đề audit ISO của mình nhé. Như vậy mình đã nói về checklist rồi. Hiểu đơn giản là checklist là danh sách liệt kê các công việc mà bạn phải làm, và nó giúp bạn không bao giờ quên được công việc đó khi làm việc và thao tác. Và các bạn cũng đã hiểu ý nghĩa và cách sử dụng nó rồi. Hy vọng video này hữu ích cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo nha. Bye bye. Savannah